loạt kỹ năng sơ cấp cứu cùng chuyên gia Tony Coffey được phát sóng, một số khán giả đã gửi thư về và yêu cầu chương trình tiếp tục hướng dẫn những cách sơ cấp cứu hữu ích. Để đáp ứng yêu cầu này, hôm nay chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến khán giả cách sơ cấp cứu đối với những tổn thương ở vùng mắt. Quý vị cùng theo dõi nhé! Chấn thương mắt là nguyên nhân đứng thứ hai gây mù lòa, chiếm tỷ lệ hơn 12% sau bệnh đục thủy tinh thể. Nguyên nhân gây chấn thương mắt rất đa dạng, có thể do tai nạn giao thông, tai nạn sinh hoạt, chơi thể thao. Trong sinh hoạt, đôi khi vô tình bạn gặp phải những tai nạn do hóa chất gây ra cho vùng mắt. Những loại hóa chất độc hại bắn vào mắt sẽ gây sưng, đỏ, thậm chí nặng hơn có thể gây bỏng giác mạc, ảnh hưởng đến thị lực. Vậy với những tổn thương vùng mắt do hóa chất, chúng ta nên xử lý thế nào? Xăng dầu là loại hóa chất thông thường hay gặp trong cuộc sống, có thể rơi, bắn vào mắt. Càng để lâu thì xăng dầu càng gây ra phỏng nặng hơn cho mắt. Cần nhanh chóng sơ cứu cho nạn nhân bằng cách rửa sạch vùng mắt bị tổn thương. Chúng ta phải dùng rất nhiều nước sạch để sơ cứu. Nước vòi vẫn được, nước đóng chai tinh khiết tốt hơn. Nhưng quan trọng là chúng ta phải có đủ nhiều nước để rửa sạch hóa chất ra khỏi mắt nạn nhân. Cần phải nghiêng đầu nạn nhân sang một bên khi rửa để đảm bảo hóa chất rửa trôi, không chảy sang mắt còn lành, cũng như là dính vào cơ thể nạn nhân. Để rửa mắt bị dính hóa chất, chúng ta cần phải dùng tay giữ và mở con mắt bị dính hóa chất của nạn nhân ra. Nạn nhân thậm chí nháy mắt nhanh liên tục, đây là điều bình thường. Và việc nháy mắt có thể giúp cuốn trôi hóa chất ra ngoài mắt. Chúng ta cần phải giữ cho mắt mở và xối nước sạch vào mắt để gột rửa trôi hóa chất đi. Một chai nước này sẽ không đủ, có thể là 2 hoặc 3 chai, thậm chí nhiều hơn. Chúng ta cần phải sử dụng nhiều nước cho tới khi nạn nhân bớt cảm thấy đau đớn. Chúng ta có thể dùng gạc tiệt trùng. Nếu bạn không có túi sơ cứu sẵn, thì có thể dùng một miếng vải để tạm che mát, nhưng cần phải đảm bảo là tấm vải đó sạch sẽ. Và chúng ta tìm băng keo y tế để dán cố định gạc là cách nhanh và dễ nhất. Gạc bảo vệ mắt chỉ giữ đến khi nạn nhân gặp bác sĩ. Vì vậy, có thể dùng bất kỳ loại băng keo nào sẵn có xung quanh nếu không có băng keo y tế. Thông thường nạn nhân bị như vậy sẽ rất đau đớn, nhưng cơn đau sẽ giảm dần khi hóa chất được rửa sạch khỏi mắt. Con mắt bị tổn thương sẽ tiếp tục tiết ra các loại nước mắt để cố gắng xử lý vấn đề của mắt. Vì vậy, băng gạc quấn che mắt sẽ dần bị ướt. Nhưng việc này hoàn toàn bình thường. Chúng ta không cần phải quấn băng che cả hai mắt nạn nhân với sự cố này. Thông thường, việc nhãn cầu bị trồi ra ngoài hoặc rớt ra khỏi hố mắt xảy ra khi nạn nhân bị ai đó dùng ngón tay thọt, đâm sâu vào bên trong mắt do cố ý hoặc vô ý gây ra. Chúng ta sẽ dùng vải sạch hoặc là băng phun sạch tiệt trùng có trong túi sơ cứu để tạo ra một hình tròn đủ rộng, bao bọc nhãn cầu trước khi băng bó giữ cố định nhãn cầu. Thấm ướt cho vòng tròn băng thun sẽ giúp nó ấm dịu hơn. Và sau đó, quấn giữ nó với một băng thun sạch. Chúng ta không cần phải băng bó cả hai mắt trong trường hợp này. Không được tạo áp lực đè lên nhãn cầu. Chúng ta chỉ có thể tạo áp lực nhẹ bên ngoài để giữ nhãn cầu tại vị trí mà nó đang ở với vòng tròn vải mềm ướt mà thôi. Khi câu vật đâm vào mắt sẽ làm nạn nhân vô cùng đau đớn, khổ sở. Vì vậy, rất quan trọng, việc chúng ta cần phải làm đó là sơ cứu cố định vật đó, không cho nó di chuyển làm tổn hại thêm cho mắt nạn nhân. Chúng ta không rút vật nhọn đó ra, vì việc này có thể làm chảy máu ra ngoài, gây ra các tổn hại khác. Để chèn cố định vật nhọn, chúng ta có thể dùng các chất liệu mềm sạch như là gạc sạch, băng thun, vải hoặc là khăn sạch. Có thể quấn tạo thành một hình tròn như vậy, rồi chòng vào vật nhọn để cố định nó không di chuyển và băng bó quanh vật nhọn. Chúng ta không được tạo áp lực trực tiếp đè lên vật nhọn. Do vậy, khi băng thun, chúng ta phải quấn xung quanh vật nhọn. Tốt nhất là băng che cả hai mắt. Băng thun quấn che mắt này chỉ tạm thời giữ trên mắt nạn nhân cho tới khi nạn nhân gặp bác sĩ để bác sĩ điều trị tổn thương. Hãy nhớ rằng khi bị tổn thương mắt, nạn nhân có thể trở nên hoảng loạn. Họ bắt đầu nghĩ tới các viễn cảnh xấu như là bị mù mắt, không nhìn thấy gì cả. Vì vậy, chúng ta cần phải giúp nạn nhân giữ được sự bình tĩnh bằng cách trấn an họ, giúp sơ cứu bảo vệ mắt và đưa họ vào bệnh viện. Nếu nạn nhân không thoải mái ở trong tư thế ngồi trên đường tới bệnh viện, vì đôi khi họ cảm thấy chóng mặt, muốn xỉu và họ muốn nằm, thì cứ cho họ nằm, nhưng không cho họ nằm phẳng hoàn toàn. Cần để vùng cổ và vai nạn nhân cao hơn vùng thân người ít nhất 10 độ để tránh áp lực máu dồn vào quanh vùng mắt bị tổn thương.
Tùy từng trường hợp tổn thương mắt mà chúng ta sơ cứu phù hợp, sau đó che chắn bảo vệ mắt và nhanh chóng đưa nạn nhân vào gặp bác sĩ để được chăm sóc chữa trị. Với những kiến thức trước đây thì nó cũng có những cái cũng chưa đúng. Thì khi mà thầy Tony chia sẻ thì mình nhận ra được và sau này mình sẽ không có bị sai những cái đó nữa. Khi mà chúng ta có cái kỹ năng cơ bản thì chúng ta sẽ cứu người được, cứu được người thân của mình ha, hoặc là những người mà mình gặp trên đường trước khi mà đưa người ta vào bệnh viện. Những kiến thức mà mình đã được đọc trên trang sách mạng báo sẽ được có cơ hội được thực hành chính xác hơn và hiệu quả hơn. Với hàng loạt kỹ năng sơ cấp cứu mà chuyên gia Tony Coffey hướng dẫn trong 4 tuần vừa qua, hy vọng sẽ mang đến cho quý vị những kiến thức bổ ích về cách sơ cứu đơn giản, thường gặp nhất để giúp ích cho bản thân và cho cộng đồng.